of American English consonant phoneme. Okay, to classify the sounds, English sounds, we based on some distinctive features, right? What we call it, this distinctive features. In Vietnamese, this means that các cái đặc tính khu biệt, yeah, distinctive features. We base on the distinctive features, các cái đặc tính khu biệt of the sounds to classify the English sounds consonant. Okay, first we base on the place of articulation. Thứ nhất đó là dựa vào vị trí cấu âm, right? Vị trí cấu âm, we have a different sound. The first one that is bilabials, yeah, đôi môi, right? Including ba, ma, wa. And we have the labiodental sound with fa and va. Interdental ha and the, right? For alveolar âm lợi có là ta, ga, sa, za, na, and la. We have both alveolar, meaning that we have the sound ra. When we pronouncing this sound, the tip of the tongue move backwards, right? It curve and move backwards to pronounce sound. As you see that the tip of the tongue curve back, right? After the area of the alveolar ridge. Next we have palatal alveolar, gọi là âm gạt lợi. Okay, it moves backwards. And we have the half palate sound, palatal, âm gạt. And we have velar sound, gò mềm hay là gạt mềm, right? Including ka, ga, nga. And the final sound that is ha sound. Mình gọi nó là âm hầu, glottal sound. Okay, do you remember the clip we show here, right? Okay, why we call it the glottals? As you see here, the opening, right? The opening, cái khoảng không, right? Between the vocal folds, giữa hai cái dây thanh này, right? It is called glottis. Glottis. What does mean glottis? Glottis is the opening, right, between the vocal folds, so that the air can escape through the larynx. So what does this mean in Vietnamese glottis? Glottis là gì ạ? Thầy cô nào biết glottis? Glottis in Vietnamese thì mình gọi nó là thanh môn. Okay. Thanh môn. Thanh là âm thanh, môn là gì ạ? Môn có nghĩa là cửa, đúng không? Cửa tạo ra âm thanh, nó gọi là glottis. Glottis is the opening, cái khoảng không, okay, between the vocal folds. Okay, so the sound ha sound, when you pronounce it, create from this area, so that's why it's called glottis. Right. Thì đối với âm ha thì nó được gọi là âm hậu hoặc là âm thanh môn, right? Glottal sound. So as you see here, the arrangement, right, of the sound is from the mouth, right, move backwards, di chuyển vào bên trong, đúng không? From the outside to the inside. So
From the bilabial, we have bilabial, âm đôi môi, labial dental, âm môi răng, with the lower lip, right, and upper teeth, môi dưới và răng hàm trên, right. And we have dental or interdental, nghĩa là âm giữa răng hoặc là âm răng. Okay. Alveolar, âm lợi. We have ta, da, sa, za, na, la, and both alveolar, the r sound. When we pronounce this sound, the tongue curve backwards. Cái lưỡi của mình nó hơi cong vào bên trong một tí, right? We have sh, ja, ja, and ja. This is the hard palate, right, area. This is soft palate area. Vòm mềm hay là gạc mềm. And we have the glottal sound. That is based on the place of articulation. Dựa trên vị trí cấu âm, mình có những cái nhóm âm như vậy. Okay, based on voicing, we have voiceless and voice sound, right? Dựa trên âm sắc thì mình có âm vô thanh và âm hữu thanh. We already know how to distinguish them, right? So here we have voiceless, like voiced, voiceless, voiced, okay, voiceless sound, and the other sound voiced, okay. And the other, it is manner of articulation. Manner of articulation. Mình gọi nó là phương thức cấu âm hoặc phương thức phát âm. Yeah, they have the following group sound: stop, plosive, right? Mình gọi nó là âm nổ hoặc là âm bật hơi, right? Fricative, âm sắc, affricate, âm tắc sắc, nasal, âm mũi, liquid là âm bên, and glide gọi là âm lướt. They also call semi-vowel. For wa and ya, they call semi-vowel, gọi là bán nguyên âm. Okay. And we will study why they are called semi-vowel. Okay. Gọi là bán nguyên âm. You know semi-vowel. Okay. This sound, right? Liquid and glides, they are approximate sound, right? Là những cái âm tiệm cận. Yeah. That is the sound, the consonants of English. Actually, for British and American English, they are similar, right? Đối với các cái phụ âm trong tiếng Anh Mỹ và tiếng Anh thì nó cũng giống nhau, tương tự như vậy. Các cái vị trí cấu âm và phương thức phát âm thì nó cũng giống nhau. Yeah. Đây, các thầy cô có câu hỏi gì mà? Sorry, các thầy cô đợi tí nhé. Hello. Thì mình đã nghiên cứu qua một cái gọi là sound system, cái hệ thống âm in English, including the vowels and consonants, các cái nguyên âm và các cái phụ âm. Và đối với vowel thì nó có những cái tiêu chí phân biệt, đúng không? Có cao độ, high, có front and backness, có roundness, right? Còn đối với consonant, right, mình cũng dựa trên những cái tiêu chí phân loại khác nhau. Mình có là place of articulation, manner of articulation, and voicing. Yeah. For example, here, right, we have the plosive thì có tổng cộng là 6 âm này. Yeah, fricative thì có nhóm âm này. There are only 2 affricate.
only two affricates. Yeah. And we have the nasal sound, gọi là âm mũi, right? And liquid and glide or semi-vowel. So, các thầy cô có câu hỏi gì về nội dung này không? Try to remember the terms, right? Các thầy cô phải học thuộc các cái thuật ngữ này nha. Thứ nhất nó là bilabial, này là labiodental, interdental, alveolar, both alveolar, palatal alveolar, palatal, velar, glottal. Okay, we have flossing or stop, fricative, African. Lưu ý từ này mình đọc là African, African, nasal, liquid and cline. Các thầy cô lưu ý dùm là các cái từ mà kết thúc với at, right? The ATE, right? The final ATE. Yeah, ATE for the final syllable, right? For the verb, right? We pronounce it as H. Các thầy cô lưu ý nha. Mình sẽ phát âm nó là H. Đó là mình phát âm nó là H. Yeah. But for noun or adjective, right? We pronounce with it as yes. For example, we have the word like graduate, right? Graduate is a noun, right? What does it mean, graduate? Các thầy cô, graduate nghĩa là gì ạ? Dạ, tốt nghiệp phải không ạ? Yeah, graduate có nghĩa là người tốt nghiệp hoặc là sinh viên tốt nghiệp, right? But we pronounce graduate is a verb, có nghĩa là tốt nghiệp, right? Or the word like certificate, right? Certificate is a noun, thì nó có nghĩa là chứng chỉ, nhưng mà certificate nó gọi là cấp chứng chỉ, cái thì verb, right? Duplicate, right? Duplicate nó là một cái bản sao, nhưng mà động từ của nó là duplicate, là sao cái gì đó, right? Hoặc là associate and associate, right? Associate là một cái tổ chức, right? But associate nó là gì ạ? Nó là một cái sự liên kết, nó là liên kết, right? Associate, different, right? Associate or candidate, right? A different pronunciation. Thầy cô nhớ giùm ha. Đây, nội dung vừa rồi các thầy cô có thắc mắc gì về nội dung này không ạ? Dạ, vậy lưu ý, no question. No question. Dạ, thưa thầy có recording cái bài giảng không ạ? Sorry, hồi nãy giờ con quên mất tiêu. Chắc hồi nãy giờ tạm ngưng. Recording in progress. Hồi nãy giờ con quên lưu cái khúc hồi nãy giờ rồi. Vậy thì mình có những cái âm, những cái tiêu chí như vậy. Yeah. Okay, any question?
Okay, if no question, we continue. Yeah, continue. Okay, to classify the consonants, right? We base on different features. The first one is the place of articulation. Mình dựa trên những cái tiêu chí đó là thứ nhất đó là place of articulation. Tiếng Việt mình gọi là vị trí cấu âm, là vị trí phát âm. It is the point where a sound is produced. Right? Đó là một cái điểm mà cái âm nó được tạo ra. Ví dụ we have the upper lip and lower lip, right? Môi trên và môi dưới, right? Thì mình gọi nó là bilabial, right? At the alveolar ridge, nghĩa là cái lợ, thì mình gọi là alveolar sound. Okay, tương tự như vậy nha. For bilabials, nó gọi là âm đôi môi, right? The sound are produced when the lips are brought together. Môi trên và môi dưới, right, brought together or pressed together. Nó nén lại với nhau. Okay, so we have the sound like ba, ma, and wa. For labiodental, nghĩa là âm môi răng, right? We have the lower lip, right, raised toward the upper front teeth. Nó nâng lên chạm vào cái hàm răng cửa ở bên trên, right? So we have the sound fa and va sound. Okay, for fa it is voiceless and va it is voiced. For dental sound are produced by touching the upper front teeth with the tip of the tongue. Nó chạm vào cái phần răng cửa bên trên. Tuy nhiên thì cái mô tả này nó chưa chính xác lắm ha các thầy cô ha. Thì để mình sẽ nghiên cứu chi tiết hơn khi mà mình đi vào từng âm. Mình tạm gọi là nó chạm vào cái phần răng cửa bên trên. Okay, thì we have the sound fa and the. For alveolar, right, the flake of the tongue or the tip of the tongue move toward the alveolar ridge. Cái phiến lưỡi nó chạm vào cái vị trí của lợi, right? The part just behind the upper front teeth, cái phần mà phía sau cái hàm răng trên, right? We have different sound. Ta sound, they are voiceless. Da za na la ra, they are voiced. We have palatal. Palatal sound made by raise the flake of the tongue to the part of the palate just behind the alveolar ridge. Okay. And for the velar sound, it is the back of the tongue, cái phần phía sau của lưỡi, raised to the area between the hard palate and soft palate. Nó giữa cái phần gạc cứng và gạc mềm này, right? Nó gọi là to create the sound velars, including the sound like ka, ga, and nga sound. And we have the sound glottal. I told you, right? It produced without active use of the tongue and other parts of the mouth. Nghĩa là cái âm này nó được tạo ra mà không có sự tham gia của các cái bộ phận cấu âm khác, right? So which occur when the glottis, right? Khi mà cái thanh môn, right? Thanh môn của mình nó mở ra. Okay, when the glottis open, right, and then in no manipulation of the air passing through the mouth, so this create a sound ha, sound ha, yeah. And that is the place of articulations. For manner of articulation, mình gọi nó là phương thức cấu âm. Thì phương thức cấu âm là gì? It describes how the tongue, the lips, jaw, and other speech organs are involved in making a sound.
mô tả cái cách mà lưỡi, môi và hàm và các cái bộ phận cấu âm khác tham gia vào việc tạo âm. Okay. For example, we have the ta and sa, right? Although they are both voiceless alveolar sound. Mặc dù âm ta và âm sa nó đều là âm vô thanh, âm lợi vô thanh, nhưng mà they differ in their manner of articulation. Nhưng mà nó khác nhau về cái phương thức cấu âm. Study ta is a plosive or stop sound. Với sa it is fricative. Âm ta thì nó là âm bật hơi hoặc là âm nổ, còn đối với âm sa thì nó lại là âm sát. Okay. Thì nó khác nhau. First, go into detail, right, for the stop or plosive. Nó gọi là âm bật hơi, right, là âm nổ không được. This type of consonant sound resulting from a flocking or stopping effect on the air stream is called a stop. Right? They are produced by some form of stopping of the air stream, then letting it go abruptly. Thì đối với cái loại âm này nó được tạo ra do kết quả của một cái ảnh hưởng, đó là chặn luồng hơi, thì nó gọi là stop. They are produced by some form of stopping. Nó được tạo ra bởi một số những cái hình thức là chặn cái luồng hơi, và sau đó nó được thoát ra một cách đột ngột. Okay, let me draw for you so that you can easily imagine what this means. Okay, as you see here, right? Where it depends. Okay. Why I cannot see the tool, the pen tool? Các thầy cô đợi cần thấy nhau. Sao không thấy cái viết ở đâu vậy ta? Design. Các thầy cô có biết cái công cụ vẽ nó nằm ở đâu? Sao con cô nó không có vậy? Check Gen, Acrobat, what happened? Yeah, đại loại như vậy ha. We have the teeth, right? You say the lip. Let's see. Yeah. Đây, mình có răng hàm trên và răng hàm dưới, right? This area is a roof of the mouth. This is the alveolar ridge, right?
So when we pronounce the sound sound bilabial, right, the upper lip, right, and lower lip compress, they press together, right. Khi mà mình phát âm cái âm ba ma wa, right, thì cái môi trên và môi dưới khép lại, đúng không ạ? They press together. So the flow of air when it move here, it is compressed, right? So mean that it is stop. Cái luồng hơi nó bị chặn lại behind the upper and lower lip, right? For the sound ka, right? The tip of the tongue right here, right? The air move here and it is compressed behind this area. For the sound ka, also the same. The back of the tongue raised to the roof and the air is compressed or stopped behind this area. Okay, so that's why it say that they produce by some form of stopping of the air stream. Okay, thì những cái âm này nó được tạo ra bởi vì nó chặn luồng hơi ở những cái khu vực như vậy, right? Ở những cái khu vực đó thì nó bị chặn lại. The air stream, right, bị chặn lại behind the lip, behind the alveolar ridge, behind the this area that is soft balance, right? Thì cái luồng hơi bị chặn lại. And then the tongue gray, and then the lips open, right? The mouth open, the air move out abruptly. The lip lower, the air move out. Lip lower, sorry, the tongue lower, the air move out. Okay. Thì khi mà lưỡi nó hạ xuống thì cái luồng hơi nó thoát ra ngoài. Hoặc là khi mà miệng mở rộng ra thì luồng hơi ở âm này thoát ra ngoài. Cho một cách đột ngột, abruptly. So in this case, it creates an audible plosive. You know, audible. What does this mean, audible? Audible, plosive, plosion. Audible plosion. Một cái tiếng vang hoặc là tiếng nổ mà có thể nghe được. Audible mean be able to hear, right? In this case, it's called stop or plosive sound. That's why these sounds are called stop or plosive. Right. Đó là lý do tại sao cái nhóm âm này nó được gọi là âm stops hay còn gọi là âm plosive. Yeah. Âm stop hoặc là plosive. Yeah. For fricative, âm sắc, the manner of articulation used in producing the sound fa, va, da, sa, za, sha, za involve almost blocking the air stream and having the air pushed through the very narrow opening. Okay. As the air is pushed through, a type of friction is produced and the resulting sounds are called fricative. Okay. Fricative gọi là âm sắc. Âm sắc này bắt nguồn từ thuật ngữ đó là friction. Friction mình gọi nó là sự ma sát. Right. Cho nên mình gọi nó là âm sắc. Ok. Thì cái âm này, nhóm âm này được tạo ra như thế nào? Almost blocking the air stream and having the air pushed through the very narrow opening. And when you pronounce, for example, the sound, right? Thì sao ạ? Khi mà mình tạo ra cái âm như vậy, đúng không? Thì cái lưỡi của mình nó hướng lên vị trí này, đúng không? Nó gần như là đóng, almost close.
blocking. So the air here, it can release, right? It can pass through this area. So for example, we pronounce. Okay, you feel that the air stream, right? It creates friction because it's contact with the other surface, right? Contact to, and nó sẽ tạo nên cái sự ma sát, create a friction. Yeah, that's why we call it the fricative. Yeah. Thì cái luồng hơi nó thoát ra ngoài thông qua những cái khe rất là hẹp như vậy, và nó tạo nên một cái sự ma sát. Đó là lý do vì sao nó gọi là âm sắc. Like right, they're creating fricative, right? Then we move to affricus. Mình gọi nó là âm tắc sắc. Bởi vì sao? Bởi vì if you combine a free stopping of the airstream with an obstructed release, which causes some friction, they are called affricus. Right. Thì đó là một sự kết hợp giữa cái việc chặn cái luồng hơi cùng với là an obstructed release và một cái sự phóng thích mà gây ra cái sự ma sát, gọi nó là affricus. Nó vừa bị chặn luồng hơi vừa có ma sát, cho nên gọi là âm tắc sắc. For example, the sound right, okay. Rồi for nasal, đối với trường hợp của âm mũi, when the villain right is lower, khi mà cái gạt mềm này nó hạ xuống, the airstream right allowed to flow out through the nose to produce the sound as described as nasal. Yeah, hôm trước mình đã học rồi đúng không? Khi mà cái gạt mềm nó hạ xuống thì cái luồng hơi nó sẽ thoát ra ngoài thông qua khoang mũi, nasal cavity, and through the nostrils. Okay, nó tạo nên âm mũi. Yeah. Thì đối với nhóm âm mũi thì mình gồm có những âm gì? Đó là ma, na, and nga sound. Okay. Và cuối cùng là những cái âm approximant, âm tiệm cận hoặc là âm tiếp cận. They produce with the tongue moving or climb. Đó là cái lưỡi của mình nó di chuyển hoặc là nó lướt to or from the position of a nearby vowel, từ một cái nguyên âm mà lân cận nó lướt qua thì nó gọi là approximant. Là for example, when we pronouncing the sound l, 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 thì mình sẽ thấy là cái lưỡi của mình nó gần chạm hoặc là nó chạm vào các cái cơ quan khác, đúng không? Hoặc là âm mình có thấy âm r, cái đầu lưỡi của mình nó có chạm vào the roof of the mouth, hoặc là other organs, speech organs. Khi mà mình phát âm cái âm u hoặc là thì mình có thấy nó chạm không ạ? Nó không tiếp xúc, đúng không ạ? Nó chỉ hơi thôi, đúng không ạ? Cho nên đó là lý do vì sao nó gọi là approximant sound. Okay. Đây, đó là cái nội dung sơ bộ để các thầy cô nắm tổng quát về cái hệ thống âm consonant trong tiếng Anh. Mình sẽ tiếp tục đi vào chi tiết từng nhóm âm một để mình hiểu rõ, hiểu sâu về từng nhóm âm.
và dựa trên các cái tiêu chí này. Rồi tới đây các thầy cô có hỏi gì không? Hello, cố gắng theo dõi giúp con nha, nội dung nó khá nhiều ha. Yeah. Yeah. Dạ được không ạ? Có thắc mắc gì thì các thầy cô cứ đặt câu hỏi, chứ đừng có để nó trôi qua rồi mình lại lăn tăn, mình không có nắm rõ nội dung. Thầy ơi, cho con hỏi cái bảng này mình phải học thuộc đó hả thầy? Dạ vâng, mình nên nhớ. Ví dụ sau này con chỉ cần hỏi là bilabial gồm những âm nào trong đầu phải xuất hiện, nó là gồm có 4 nhóm âm này. Hoặc là hỏi về vowel, thì khi mà mình nói tới đề cập tới vowel, mình phải hình dung ra là gồm có k, cha và nga. Hoặc là hỏi về stop gồm những bao nhiêu âm, thì mình phải biết được nó có 6 âm này. Understand? Chứ trong đầu mình không hình dung ra được logic là những âm nào thì sau này sẽ rất là khó khi mà mình theo dõi bài. Yeah. Hoặc là fricative, âm sắc, hoặc là affricate, phải nhớ nó ha. Hoặc là hữu thanh, vô thanh gồm nhóm âm nào, mình phải hình dung ra, phải nhớ liền trong đầu. Bởi vì sao? Bởi vì ví dụ như sau này mình học về việc phát âm final ESCD đi, thì mình phải biết những cái voiceless sound gồm nhóm âm nào để mình phát âm cho đúng final sound. Đó, nghĩa là trong đầu mình phải nhảy đến mức độ như vậy, mình nhìn vào, mình biết được và phải đọc nó như thế nào. Ví dụ như là về gì, ví dụ như mình có một cái cụm đó là khúc đi nha. Let me open the new one. Yeah, ví dụ như mình có từ khúc it, đơn giản như vậy, thì trong đầu mình phải hình dung ra là khúc is voiceless, right? Thì mình sẽ phát âm như âm gì ạ? Khúc ear, đúng không? Thì kết thúc của nó là âm thở, thì để mình phát âm, để mình nối vào, mình sẽ phát âm nó thành là cooked, right? Đây, mình phải nhớ như vậy trong những cái trường hợp phát âm ed và es. Đó là đối với trường hợp của in hoặc là the, right? When we pronounce the, when we pronounce the, for example, right? Ví dụ như là the apple, right? But the university, we have to remember, right, the sounds. Rồi tương tự như vậy, sau này khi mà các thầy cô nghe giảng bài thì khi mà đề cập tới fricative, mình phải hình dung được là cái âm gì. Ví dụ when I say when stop go with stop, the initial stop is unreleased. You have to imagine, you have to know what does mean. Right? Khi mà giảng như vậy thì mình phải hình dung ra được. Khi mà stop đi với stop, right? Một cái âm bật hơi đi với một cái âm bật hơi khác, thì âm bật hơi ở đầu tiên, right, thì unreleased, nghĩa là nó không phát âm, right? Ví dụ in case of right, how you pronounce the word, từ này mình phát âm như thế nào ạ?
Do we pronounce final sound? What is this? Helped. Right. The final sound, it is a voiceless sound, right? So we have a cluster of 3 consonants. Cluster of 3 consonants. Okay. Một cái cụm 3 phụ âm. Nên mình có thể gọi nó là 3 consonant cluster. Okay. Final 3 consonant cluster. Yeah. Final 3 consonant cluster. Một cái cụm 3 phụ âm cuối ở vị trí cuối âm tiết gọi là final 3 consonant cluster. So how we pronounce the word? Mình phát âm như nào? Do we pronounce the sound here? Mình có phát âm ở giữa không ạ? Sound. Yes or no? No. No, right? We just pronounce the initial and the last one, right? The final. Just pronounce help. Right. We have the word like stop. How you pronounce this? Also, but right? For the final. Do we pronounce stop? Mình có phát âm tờ này không ạ? Phải không ạ? No. No, right? We just pronounce stop. Right? You see, the upper lip and lower lip close, right? But we do not release the sound. But we move to release the word, pronounce the word, the letter, the sound, right? Stop. Do not pronounce stop. No, right? Just pronounce stop. Đó, mình thấy là miệng của mình vẫn đi tới vị trí của âm t, right? Đúng không? Close the mouth with bilabial sound, right? But we do not release the sound. Why? Because there's a phonological rule that is stop go with stop, or plosive go with plosive, right? The first plosive is unreleased. Okay. Thì cái âm bật hơi ở trước này nó sẽ không phát âm. Okay. Các thầy có rõ không? Okay. So we just pronounce stop. Okay. Rồi vì vậy cho nên là nhiệm vụ mình phải học đó là nhớ học thuộc những cái nhóm âm này. Nhớ thuộc những nhóm âm gì? Được không? Được không? Tại vì sau này mình đi dạy học, mình muốn mô tả cái âm này, mình phải hướng dẫn cho học viên là người học đó là âm và nó là âm đôi môi, right? When you pronounce this, the upper lip and lower lip close together, right? Okay, but when we describe, it's based on the manner of articulation. It's different, right? Because when you close the mouth, the air moves out, it is compressed. So when you open your mouth, the air moves out abruptly or suddenly. Okay, it creates a explosion. Okay, it depends on the level, right? Tùy thuộc vào cái cấp độ. Mình có thể giải thích bằng tiếng Việt, có thể giải thích bằng tiếng Anh, tùy vào cái level của người học. How to make it simplify. Yeah. Đó. Hoặc là mình muốn giải thích phát âm khờ này như thế nào thì mình phải hiểu được cái phát âm của nó.
Ví dụ như in English, right? It is an alveolar sound. Đó là một cái âm lợi. Đó là gì? The flake of the tongue remove touch the alveolar ridge. Ok. Thì mình phải giải thích là nó chạm vào phần lợi. But âm tờ in Vietnamese, is this alveolar sound? Âm tờ trong tiếng Việt mình có phải là âm lợi không ạ? Có phải mà. Dạ phải ạ. Is it? Mình đọc âm tờ là âm lợi hay là âm gì? Tờ. Dạ mình thấy đưa cái lưỡi lên trên cái... Có phải lên đưa trên cái mồm trên. No, actually Vietnamese âm tờ nó là âm gì ạ? Nó là âm răng. Tờ right. Chứ nó không phải là âm lợi giống như trong tiếng Anh. Hai âm hoàn toàn khác nhau. Đây. Đúng không ạ? Đó, mình phải hiểu được mình mới mô tả được. Bởi vì người học Việt Nam mình sẽ bị ảnh hưởng bởi âm tờ trong tiếng Việt, cho nên họ sẽ phát âm giống như âm tờ, nhưng mà trong tiếng Anh thì nó sẽ khác, nó sẽ phải bật hơi vân vân. Okay. Đối với về phương thức cấu âm thì mình phải hiểu mình mới hướng dẫn họ phát âm đúng được. Ví dụ như là số 10 đi ha, mình phải bật hơi, mình phải phát âm là ten, nhưng mà trong tiếng Việt họ chỉ đọc là ten, right? Cho nên là nó sẽ có cái gì đó nó không đúng, right? Nó sẽ không đúng với lại người bản ngữ phát âm. Ok, thì đó là lý do tại sao mình phải học cái này, môn học này, để mình hướng dẫn người học khi mà mình dạy những cái khía cạnh liên quan về vấn đề về phát âm, pronunciation. Thì trong cái yêu cầu của môn học đó là các thầy cô cần phải nhớ nó ha, cần phải học các thuật ngữ này và cần phải nắm được nó thuộc nhóm âm nào, dựa trên tiêu chí gì. Ví dụ như âm đôi môi này, nó là đôi môi, nó là plosive, nó là voiceless, nó có 3 tiêu chí. It is voiceless bilabial stop. Đó là âm bật hơi đôi môi vô thành. Mình sẽ phải dựa vào những cái tiêu chí như vậy để mình gọi tên nó. Đó là hỏi âm ra là âm gì, mình phải biết nó là alveolar, nó là fricative và nó là voiced, âm hữu thành. Hôm trước tôi có hướng dẫn một cách đơn giản, chỉ cần nhớ một cái list, một cái line duy nhất những cái âm voice là sao, còn những âm khác không cần phải để ý làm gì, đúng không? Khi mà mình đề cập tới voice là voice. Okay. Rồi đâu mà what are the other questions? Các thầy cô có câu hỏi gì khác không? No question. Okay, no question. Thank you. Right. Now we move to the next chapter, study about voicing and consonant. Okay, we study the larynx. Yeah. Mình nghiên cứu về larynx. Hôm trước mình học larynx có nghĩa là gì ạ? Thanh quản à. Dạ, hôm trước mình học thanh quản. Dạ đúng rồi ạ, thanh quản. Thì mình sẽ đi nghiên cứu về the structure, hay còn gọi là anatomy. Anatomy nghĩa là giải phẫu học, and physiology. Okay.
sinh lý, right? The larynx, right, is in the neck, right? Cái thanh quản thì nó ở bên trong cổ của mình, right? The its main structure is made of cartilage. Cái cấu trúc chính của nó được tạo ra từ cartilage, mình gọi nó là sụn. A material similar to bone but less hard. Một cái chất liệu mà nó giống như là xương nhưng mà nó ít cứng hơn, mình gọi nó là cartilage, sụn. Which you can feel that on your nose, right? The hard part that you can feel is cartilage. Okay. The larynx structure is made of two large cartilage. Cái cấu trúc của cái thanh quản này nó được tạo ra từ hai cái sụn lớn. Yeah. These are the hollow and attached to the top of trachea. Các thầy cô thấy ha, nó được đính vào cái đỉnh của trachea. When you breathe, the air passes through the trachea and the larynx. Cái trachea mình gọi nó là cái khí quản. Nó được gắn vào cái khí quản, right? Thì khi mà mình thở hoặc là mình nói thì cái luồng hơi này nó thoát ra thông qua cái trachea and the larynx. Yeah. The front of the larynx, right, come to a point and you feel this point at the front of your neck that we call the Adam's apple. Cái phần phía trước của nó là cái phần nhô ra, đúng không? As you can see in a slim man, những cái người nam giới chẳng hạn, thì mình thường thấy nó nhô một cục ra phía trước đó, thì nó là một cái điểm point đó, thì mình gọi nó là Adam's apple. Okay. The inside the box, bên trong cái hộp này, nó được tạo ra bởi hai cái cartilage, hai cái sụn, mình gọi tên nó là vocal cords. Giống như hồi nãy các thầy cô xem cái clip đó, ha. Thì cái này, hai cái dây này nó gọi là vocal cords, dây thanh. Yeah. Hai dây thanh. Hai dây thanh. Một cái tên cũ trước đây thì nó được gọi là vocal cords. Hiện tại thì nó gọi là vocal folds. Yeah. Thì mình dịch tiếng Việt của mình gọi là dây thanh quản hoặc là dây thanh. Yeah. Thì như trong hình này thì mình thấy là at the front of vocal fold are joined together. Ở phía trước của cái vocal fold này nó được nối vào nhau và nó cố định to the inside of thyroid cartilage, và nó nối vào bên trong của cái sụn thyroid. Thyroid tiếng mình gọi là giáp trạng, là sụn tiếng giáp, sụn. Yeah. Thyroid cartilage, tiếng giáp. In fact, they attach to a pair small cartilage called arytenoid cartilage. Ở phía sau thì nó nối vào cái arytenoid cartilage. Thì arytenoid này nó gọi là sụn phễu, bởi vì nó giống như cái phễu vậy đó. Yeah, nó gọi là sụn phễu, arytenoid cartilage. If the arytenoid cartilage here move, the vocal fold move too. Okay. The arytenoid cartilage attached to the top of the cricoid cartilage. Mình gọi nó là sụn nhẫn, but they can move so as to move the vocal fold apart.
nó có thể mở cái này ra. Thì the glottis nghĩa là cái khoảng không, right? The opening between the vocal fold nó gọi là glottis, hay mình còn gọi là thanh môn. Okay. Môn là cửa, right? Thanh là tạo âm thanh, mình gọi nó là thanh môn, glottis có nghĩa là thanh môn. Thế thì the opening, cái khoảng không between the vocal fold. Yeah. If the vocal folds are apart, we say that the glottis is open. Nếu mà cái dây thanh này nó mở rộng ra thì đồng nghĩa với việc là the glottis is open. If they rest together, right? Nếu mà nó đóng lại với nhau, we say that the glottis is closed. Thì cái thanh môn đóng giống như cái cửa vậy, cái cửa mà có hai cánh đóng mở, right? Thì cái khoảng không nó gọi là glottis. Đó là cấu trúc của cái glottis. Đây thì we have looked at the states of the vocal fold. Các cái trạng thái của dây thanh nó như thế nào? Cái thứ nhất đó là they wide apart, mở rộng. The vocal folds are wide apart for normal breathing. Ví dụ khi mà mình thở bình thường, đúng không? Thì cái dây thanh này nó mở rộng ra. And during voiceless consonant, hoặc là khi mà mình tạo những cái âm vô thanh, thì cái vocal fold cũng nó mở rộng, wide apart, right? Because there is no obstruction during the process of making the voiceless consonants. Đó, thì cái dây thanh nó mở rộng ra. As you can see in the figure 39, giống như trong hình 13A. Đó, đây là the state of vocal fold for breathing and for making the voiceless sound. Thì nó mở rộng ra như vậy. Thì cái luồng hơi nó thoát ra ngoài một cách tự do, without obstruction. Okay. So in this case we create voiceless sound. Thì trong trường hợp này tạo ra âm vô thanh, bởi vì there is no vibration, không có sự rung động. Okay. For B, đối với trường hợp của B, cái đi narrow glottis, nghĩa là cái thanh môn nó hẹp. The air is passed through the glottis when it is narrow, right? Result is a fricative sound for the symbol e ha. Okay, thì khi mà nó mở hẹp như vậy thì nó dẫn đến tạo ra một cái âm sắc, đó là âm ha. Right. Thì the sound not very different from a whisper vowel. Giống như vậy, giống như mình đang thở ra như vậy, right? Whisper. Thì it is called a voiceless glottal fricative. Thì nó được xem như là một cái âm sắc thanh môn vô thanh. Yeah. Âm sắc thanh môn vô thanh. Rồi đối với vị trí for vocal fold vibration, rung động của cái vocal fold, thì when the edges of the vocal fold are touched each other or nearly touching, the air passing through the glottis will usually call vibration. Thì khi mà hai cái dây thanh này nó chạm vào nhau hoặc là gần như chạm vào nhau, thì cái luồng hơi nó thoát ra ngoài, right? It will push the vocal fold wide apart and the process happens continuously. So it creates vibration. Nó sẽ tạo nên một cái sự rung động. Okay. Thì trong trường hợp này thì sẽ tạo ra âm gì các thầy cô hả? Thì nó sẽ tạo nên những cái the air is fresh up from the lungs, right? Cái luồng hơi thì nó được đẩy từ phổi lên trên.
và nó đẩy cái dây thanh mở rộng để mà cái luồng hơi nó thoát ra, và cái luồng hơi này nhanh chóng thoát ra khỏi những cái cặp của cái vocal fold này, và vocal fold brought together và nó đóng lại. The opening and closing happen rapidly. Việc đóng mở như vậy nó diễn ra liên tục, rapidly and repeat regularly, roughly between 2 and 300 times per second. Khoảng tầm 200 đến 300 lần mỗi giây ở giọng của nữ giới, and half that rate in adult men, và một nửa ở giọng của nam giới trưởng thành. Đó là lý do vì sao nữ giới thì có high pitch và nam giới thì có low pitch. Có cái giọng cao, nữ giới có giọng cao, còn nam giới có giọng trầm. Low and high pitch. Bởi vì cái vocal fold này nó rung liên tục, right? Với cái tần suất cao như vậy thì nó sẽ tạo ra cái âm high pitch, right? Còn đối với nam thì nó low pitch. Vocal fold tightly closed, khi mà trường hợp đi right, nó đóng chặt như vậy thì nó sẽ, when the vocal fold can be firmly pressed together so that the air cannot pass between them. Vì vậy cái luồng hơi nó sẽ không thoát ra được. Okay. And this create the sound what we call a glottal stop or glottal plosive. And we use the symbol like a question mark here to represent the sound. That is glottal stop. Mình gọi nó là âm bọt hơi thanh hầu hoặc là bọt hơi thanh môn. Bởi vì cái luồng hơi nó khi mà nó từ phổi, right, from the lungs move up to the vocal fold, right, it compressed under the vocal fold. Nó được nén bên dưới, right, nó được nén lại, okay. Và sau đó thì nó mới bật ra một cách đột ngột, thì nó sẽ tạo nên một cái hiện tượng đó là glottal stop. Ví dụ như trong trường hợp của mình phát âm bình thường mountain, right? Some native speaker may pronounce it mountain or important, right? Native speaker may pronounce important. Britain, right? They pronounce Britain. Thì những trường hợp đó nó tạo nên một cái âm mình gọi nó là glottal. Thì cái hiện tượng này, this phenomenon we call glottalization, gọi là hiện tượng hầu hóa hay là hiện tượng thanh môn hóa. Glottalization, hiện tượng hầu hóa hay là hiện tượng thanh môn hóa. Okay, so we have glottal stop or glottal plosive here. Yeah. Sound like you coughing gently. Sound like that. Yeah. Thì cái thanh môn nó sẽ đóng lại và luồng hơi bị nén bên dưới, và sau đó nó bật ra đột ngột. Okay. Thì nó sẽ tạo nên những cái âm gọi là glottal stop, glottal plosive. Like fountain, right? We have fountain, right? You may pronounce it fountain, cotton, cotton. Hey, it's just a behavior, một cái thói quen, a habit of the speaker. Đôi khi có những người có giọng nó như vậy. Ok. Nội dung tiếp theo đó là về respiration and voicing. Thì mình nghiên cứu về cái bởi vì cơ chế con người của mình nó có một cái gọi là aggressive phonemic airstream, có nghĩa là cái luồng hơi được đẩy ra hoặc là được thoát ra từ phổi, nó gọi là aggressive phonemic airstream.
airstream có nghĩa là luồng hơi được thoát ra từ phổi. Pulmonic nghĩa là thuộc về phổi, right? Egressive có nghĩa là từ bên trong thoát ra. Ok, thì ngay chỗ này thì nó không quan trọng lắm ha. Thì đây là cấu trúc của bên dưới lồng ngực, the rib. Đây gọi là gì ạ? Xương sườn. Inside there's the lungs, and here we have trachea. Gọi là sùng phễu. Sorry. Gọi là gì ạ? Quên mất tiêu. Gọi là trachea, gọi là thanh quản này, khí quản, gọi là khí quản. Đây thì khi mà mình nói ra thì cái luồng hơi nó sẽ như nào, cái phổi của mình như nào, nó sẽ hạ xuống, right? When we inhale nghĩa là khi mà mình hít vào, breathing, right? The rib cage raise, cái lồng ngực của mình nó sẽ nâng lên, okay? But when we expel the air is expelled thì nó sẽ hạ xuống, lower. Okay, that's it. Mình không cần phải nghiên cứu về nội dung đó làm gì. Đây mình đi qua về vấn đề về pressure, cái áp suất below the vocal fold. Mình gọi nó là subglottal pressure. Thì giống như hồi nãy nghiên cứu thì nó sẽ có những cái variation khác nhau đối với cái áp suất bên dưới cái vocal fold khi mà luồng hơi thoát ra ngoài, right? Thì nó có sự khác biệt về intensity, gọi là cái độ căng. Ví dụ when we producing voicing with high intensity for shouting, khi mà mình la hét chẳng hạn, thì nó sẽ có cái độ căng lớn. But low intensity for speaking quietly, khi mà mình nói chuyện một cách nhẹ nhàng thì cái độ intensity này nó sẽ thấp, low. Cái sự khác biệt thứ hai đó là về frequency gọi là tần suất. If the vocal fold vibrate rapidly, the voicing is at high frequency. Nếu cái dây thanh nó rung nhanh thì cái âm sắc thì nó sẽ ở cái tần suất cao. If there are fewer vibration, the frequency is low. Okay. Đây tiếp theo đó là về quality, gọi là chất lượng. We can produce different sounding voice quality. Mình có thể tạo nên những cái chất giọng âm khác nhau, chẳng hạn như là harsh, breathy, murmur or creaky. Harsh có nghĩa là gì ạ? Chất giọng khàn, đúng không? Harsh, like rock singer. Breathy, theo murmur, lẩm bẩm, hoặc creaky, vâng. Thì mình có những cái chất giọng khác nhau như vậy. Ok. Rồi các thầy cô nãy giờ có theo kịp không ạ? Được mà. Dạ kịp ạ. Dạ vâng. Rồi nội dung tiếp theo đó là 4.3. Thì mình nghiên cứu về âm plosive. Thì khi mà đề cập tới plosive đồng nghĩa với việc mình đang nói tới nội dung đó là manner of articulation, phương thức cấu âm. Các thầy cô phân biệt nha. Khi mà mình nói về plosive thì nó thuộc cái nhóm phân loại này. Khi mà mình nói về bilabial vân vân thì nó thuộc nhóm phân loại này, nhóm phân loại place of articulation. Khi mà mình nói về voiceless hoặc là voice thì nó sẽ thuộc vào nhóm phân loại đó là voicing. Ok. Therefore plosive, the plosive is a consonant articulation with the following characteristic. Âm nổ hoặc là âm bật hơi, âm nổ thì nó là một cái phát âm phụ âm có những cái đặc tính sau. Đó là
one articulator is moved against each other, or two articulators are moved against each other, so as to form a stricture that allows no air to escape from the vocal tract. The stricture is then total. Okay. Hey, how you understand this? Mình hiểu này như thế nào ạ? Một bộ phận cấu âm di chuyển chạm vào một bộ phận cấu âm khác, hoặc hai bộ phận cấu âm di chuyển chạm vào nhau. Okay. Thì đối với two articulators are moved against each other thì dễ dàng hiểu đúng không ạ? For the upper lip, right, and lower lip press together. Môi trên và môi dưới đúng không? Chạm vào nhau. Okay. Còn đối với trường hợp one articulator is moved against each other thì như mình thấy là mình có những cái dấu âm nào ạ? Đối với stop hoặc là plosive mình có 6 âm đúng không? Và ta, da, ka and ga. Thì đối với two articulators thì mình có nhóm âm là ba and ba, đúng không? Còn đối với trường hợp của ta and da thì nó sẽ như thế nào? The flame of the tongue, right, gives what thought? Các thầy cô, pha và đa thì phần nào chạm vào phần nào? À, The flame of the tongue moves against what? lưỡi chạm lên cái phần lợi ở trên ngạc, Phiến lưỡi chạm vào đâu? vòng Phần trên lợi ở trên thuật ngữ mình lợi gọi trên nó là gì ạ? vòng ngạc Chạm vào lợi, chạm vào lợi thì lợi nó gọi là gì ạ? Alveolar what? Chạm vào đâu ạ? Alveolar Ridge, right? Thì nó sẽ chạm vào lợi, giống như trường hợp ở đây ha. For bilabial thì môi trên và môi dưới chạm vào nhau, right? For alveolar articulator, the flake of the tongue, right, touch the area just behind the upper front teeth. What we call it is the alveolar ridge. Yeah, nó sẽ chạm vào vị trí này. Còn đối với trường hợp của âm ka and ga thì nó sẽ chạm vào đâu ạ? Ở đây ha. The back of the tongue, đúng không? Raised to the area between the hard palate and soft palate. Nó sẽ nâng lên chạm vào cái khu vực giữa gạt cứng và gạt mềm. Ok, thì một cái vị trí cấu âm chạm vào một cái vị trí cấu âm khác là đối với trường hợp của ba, ta và da, ta và da, right? Ka và ga. Ok. Đó. Thì ngay chỗ này mình hiểu nó như vậy ha. So as to form a stricture that allows no air to escape from the vocal tract. Thì khi mà các cái vị trí cấu âm này nó đóng lại như vậy thì nó sẽ tạo nên một cái stricture, nghĩa là một cái chậm lại, nó không cho cái luồng hơi thoát ra ngoài. For example, the airflow rate from the lungs move up here to upper and lower front, lower lips, right? For this case, right, ta and da, the air is pressed behind this area. Thì cái luồng hơi nó bị nén ở vị trí này, nó bị đóng lại. For ka và ga, right, luồng hơi thoát lên đây và nó cũng bị chặn lại ở đây. Ok, it create a stricture, nó tạo nên một cái
đóng nha, không cho phép cái luồng hơi thoát ra ngoài từ cái vocal tract. Mình đã học rồi, vocal tract đó là từ cái ở bên trên larynx tính ra tới miệng, tới bụi, đúng không? Có hai đường, đó gọi là vocal tract. The structure is then total, và cái việc đóng chặt như vậy nó xảy ra hoàn toàn, right. Đóng chặt hoàn toàn, total. Right. After the structure has been formed, thì sau khi mà cái đóng luồng hơi nó được hình thành, the air has been compressed behind it, thì cái luồng hơi nó sẽ bị nén lại phía sau cái khu vực đó, đúng không? Luồng hơi nó thoát ra đây, nó không thoát ra được và nó bị nén lại ở phía sau này. Đây tương tự như đây, nó bị nén ở vị trí Alveolar Ridge, nó bị nén ở vị trí soft velar, yeah. Nó bị nén lại. Study allow the air right behind it. It is released. That means that it is allowed to escape. Và sau đó nó được thoát ra ngoài. Release có nghĩa là thoát ra. Yeah. Cái luồng hơi nó được thoát ra ngoài. If the air behind the structure is still under pressure, nếu cái luồng hơi mà phía sau cái phần động đại này nó vẫn còn bị nén, thì the plosive E heard, thì mình sẽ nghe một cái tiếng nổ. The plosive E release, một cái tiếng nổ nó được phát ra. It is probable that the escape of the air will reduce the noise loud enough to be heard. Nó sẽ tạo nên một cái âm thanh mà đủ lớn để có thể nghe được. Thì cái âm này mình gọi nó là explosion, âm nổ, hoặc là một cái âm vang, hoặc là âm nổ. Yeah. There may be voicing during part or all of the plosive articulation. Nó có thể tạo ra âm sắc trong suốt cái quá trình phát âm cái âm plosive. Okay. Thì đó là cái phương thức phát âm của plosive, nó được hình thành trên những cái giai đoạn như vậy. Thì mình có thể mô tả nó dựa trên các cái phases. Mình có 4 phases in its production, 4 giai đoạn. Thứ nhất đó là giai đoạn closing, gọi là giai đoạn đóng. Thì the first phase is when the articulator or articulators are moved to form the structure for the plosive. Cái giai đoạn đầu tiên đó là khi mà cơ quan cấu âm là các cơ quan cấu âm di chuyển để tạo nên cái việc đóng cho cái âm bật hơi này, thì mình gọi nó là closing phase, giai đoạn đóng. The second phase is when the compressed air is stopped from escaping. Cái giai đoạn thứ hai đó là khi cái luồng hơi nó được nén, không thoát ra ngoài, thì mình gọi nó là giai đoạn nén, compression phase, giai đoạn nén. The third phase is when the articulator used to form the structure are moved so as to allow air to escape. This is release phase. Mình gọi là giai đoạn phóng thích, hoặc là giai đoạn thoát âm, right. The fourth phase đó là post release phase. It happened immediately after the phase 3. Nó xảy ra ngay sau cái giai đoạn số 3. Okay, so we call it post release phase. Okay. Đây đó là cái cách mà mình mô tả về manner of articulations of the sounds, the plosive, của cái nhóm âm bật hơi. Yeah, cái chỗ này các thầy cô có hình dung được không? Có hiểu không? Hello. Dạ chắc tụi con phải về nghiên cứu thêm thầy. Dạ vâng. Dạ, thì tổng cộng là đối với plosive or stop thì mình có 6 âm như vậy. Dạ, mình có 6 âm như vậy. Ba, ba, ka, da, ka, and ga. Được. Yeah.
Nên có 6 âm như vậy. Okay, English has 6 plosive Dạ, consonants. thưa thầy, cho lớp kết thúc sớm vài phút được không thầy? Dạ được ạ. Rồi con tổng kết cái này luôn nha. Thì có tổng cộng là mình có 6 âm. Dạ. Rồi thì các thầy cô về xem lại các cái nội dung này ha, cố gắng nhớ và học thuộc cái bản này để mình hình dung được là những cái âm nó là thuộc những cái âm nào, dựa trên tiêu chí nào. Ok. Dạ. Rồi các thầy cô cố gắng trong tối nay mình review lại để sáng mai mình tiếp tục bài để nó Dạ. vâng. Thôi các thầy cô nghĩ Dạ, chào là chào vô phần. thầy.